Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món xoài bắp nha. Xoài bắp cực kỳ dẻo mềm và ngon luôn, kết hợp thêm đậu xanh và nước cốt dừa nữa. Nó béo, nó thơm, ăn nó vừa lạ miệng. Mà cái cách làm xôi cũng cấp tốc, không có gì cực hết, để cả ngày nó cũng không có bị khô. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video nha. Ở đây là mình dùng 50g đậu xanh khô ha, ngâm nở mềm rồi cái bắt lên trên bếp nấu. Nấu thì các bạn đậy nắp hở hở thôi, để cho nó đừng có bị trào bọt á, chút nó cạn nước thì mình mở nó ra. Sau khi mà đậu mình nấu cho nó cạn nước bớt rồi nè. Bây giờ mình để lửa thiệt là nhỏ, đậy nắp kín để cho đậu nó chín. Ở đây là mình dùng 500g nếp xám, vò rửa sạch á, cái mình ngâm nước khoảng tiếng đồng hồ trước ha, để cho hạt nếp nó nở ra thì mình làm nó sẽ nhanh nở mềm. Một trái bắp ngọt nha, mình dùng trái này cũng hơi lớn lớn nè, để cho vào trong xôi thì nó ngọt và nó thơm. Xôi bắp có thể làm bắp trắng cũng được, mà bắp ngọt cũng được nữa. Đây là phần đậu xanh nè, mình nấu chín rồi thì mình lấy nó ra để cho nó ráo nước một chút, tại vì hồi nãy mình nấu nó cũng chưa được khô á. Rồi mình dùng 400ml nước cốt dừa nữa ha. Phần nếp vo cho sạch trở lại rồi để cho nó ráo nước một chút nữa mình sẽ đem đi xào. Bây giờ thì bào cái phần bắp luôn, mình bào ra cho nó mỏng mỏng nhỏ nhỏ thôi, thì trộn vào xôi nó sẽ đều hơn. Chứ các bạn sắc là nó sẽ hơi to, một chút nữa mình trộn vào xôi nó chín không có đều. Bắp này là mình để bắp sống luôn, để một chút nữa là mình hấp luôn á. Ở trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm liên kết với Shopee, thì mời các bạn bấm vào ảnh kênh, chuyển đến cửa hàng xem nhiều sản phẩm và lựa chọn mua ủng hộ mình với nha. Bây giờ sẽ cho hết 400ml nước cốt dừa vào chảo nè. Các bạn chờ lấy cái chảo hơi lớn lớn một chút, mình thêm muối vô cho nó đậm đà. Khuấy một cái để cho nó sôi nước cốt dừa, nó nóng nóng á, nó tan cái muối ra trước một cái. Mình làm bằng cái chảo chống dính thì nó không có bị dính cái phần xôi. Đây mình thấy bắt đầu nó lên hơi nè. Rồi cái lấy cái phần nếp mình cho vô luôn ha. Nếp phải để cho nó ráo nước. Cái lượng nước cốt dừa này là mình dùng nó vừa phần nếp và bắp luôn á. Cho tiếp bắp vô luôn nè. Rồi cái mình thêm đậu xanh đã nấu chín vô. Các bạn xào đều lên. Đậu xanh này là mình nấu chín sẵn thì một chút nữa cho vào hạt nếp nó sẽ thấm đều vào nếp, ăn nó ngon. Còn nếu các bạn thích mà cái hạt đậu nó còn nguyên á, thì mình cứ ngâm nở mềm giống như nếp vậy đó, rồi cái mình cho đậu sống cũng được nữa. Xào đều một chút xíu thì mình thấy nó rút hết cái phần nước cốt dừa vô rồi nè. Hạt nếp thấy nó cũng bóng bóng hơn nữa đó. Mình xào vậy là cái bước này rút ngắn cái thời gian mình hấp á. Chuẩn bị cái miếng vải mùng nè, mình lót ở bên dưới cái xửng hấp. Rồi cái mình cho hết cái phần nếp đã xào vô đây. Tại vì cái khuôn hấp của mình nó hơi to đó, nên mình lót thêm cái miếng vải, cũng để cho nước nó không có bị thấm, nó không có bị nhão hạt nếp. Dàn ra để cho nó thoát hơi ha. Bắt sẵn nồi nước sôi thì các bạn hãy cho lên mình hấp, thì tính thời gian nó nhanh. Mình sẽ hấp khoảng nửa tiếng với lửa trung bình thôi là nó chín nè. Đủ thời gian là mình tắt bếp luôn. Đây các bạn kiểm tra ha, mình thấy cái xôi của mình nó chín, nó mềm dẻo vậy nè. Nó tơi rời chứ nó không có bị dính lại, và nó cũng không có bị quá khô đâu. Rồi cái bước này các bạn muốn cho nó mềm ngon hơn thì đậy hầm lại nửa tiếng nữa đi. Quay qua đây thì mình cho vào trong nồi chút xíu muối để mình thắng nước cốt dừa. Thêm vào đây khoảng 3 muỗng canh đường. Và đây là 1 muỗng canh bột năng ha, hoặc là bột gạo cũng được. 300ml nước cốt dừa. Mình sẽ thêm vô một ít thôi để khuấy phần bột cho nó tan trước một cái. Nếu mà bột năng thì nước cốt nó sẽ sệt sệt hơn, còn bột gạo thì nó lỏng hơn, tùy thích ha. Rồi cho cái lượng nước cốt dừa còn lại vô. Mình cũng khuấy đều lên cái. Sau đó thì mình để đây cho nó tan chút, mình cắt hành lá ha. Nước cốt dừa này là phải có hành lá, ăn vô nó mới thơm.
Còn nếu mà bạn nào không ăn hành được đó, thì mình làm nước cốt dừa trắng rồi cái thêm đậu phộng lên cũng ngon nữa ha. Cắt cái phần lá thôi, còn cái gốc hành thì bỏ qua một bên. Khuấy nước cốt dừa thì các bạn để lửa dừa thôi ha, mình khuấy từ từ để cho nước cốt nó chín kỹ á, bột nó sẽ đặc lại hơn. Còn các bạn để lửa áp quá là bột nó chưa kịp chín mà nước cốt nó đã sệt rồi á. Đây mình thấy nước cốt nó sệt vậy là ngon nè, mình chút chan lên sôi là nó vừa ăn. Rồi bây giờ cho tiếp phần hành lá vô luôn. Hành lá cho vô nước cốt nó sôi, nó dậy mùi thơm hấp dẫn lắm. Cái món nước cốt này á, mình cũng có thể ăn với bánh tằm bì nè, hoặc là mình ăn với bánh chuối cũng ngon nữa. Vậy là đã sẵn sàng món xôi bắp ngon rồi ha. Mình đậy hầm thêm nửa tiếng nữa rồi đó. Bây giờ dỡ nó ra. Còn nếu các bạn không đậy hầm mình ăn liền cũng được, không sao ha. Mình muốn đậy hầm là mình để cả ngày luôn, hạt xôi nó cũng không có bị khô, nó vẫn mềm dẻo. Xôi mà hấp ra hạt nếp nó tơi rời là xôi nó mới ngon. Còn mà nó dính dính lại mà nó hơi nhão quá là nó không ngon. Thêm nước cốt dừa nữa, vừa hấp dẫn mà vừa béo béo. Ở trong xôi là mình đã có nước cốt dừa xào rồi, muốn cho nó béo ngon nên mình thêm nước cốt dừa thắng nữa, đậu phộng rang. Vậy là mình đã hoàn thành xong cái món xôi bắp đậu xanh. Chỉ có nửa tiếng đồng hồ hấp thôi, không có gì cực hết. Còn ngâm nếp thì ngâm có khoảng 1 tiếng đồng hồ thôi à. Chứ các bạn nếu mà làm theo kiểu ngày xưa không có cần phải xào, nhưng mà khi hấp là mình phải rưới thêm nước cốt dừa để cho hạt xôi nó chín nữa đó. Đây ngon quá chừng. Một dĩa xôi bắp nước cốt dừa, có đậu xanh ở bên trong á các bạn, nên là nhìn hạt xôi của mình nó cũng hơi vàng vàng nữa. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thử ha. Béo béo thơm thơm, xôi thì nó dẻo nè và có mùi bắp á, nó ngọt ngọt và nó thơm thơm, cũng lạ miệng nữa đó. Mình cứ để yên vậy nè, nguyên một ngày luôn, nó cũng không có bị khô gì hết á. Ngon dữ lắm luôn, chỉ với một trái bắp, nửa ký nếp, nửa chén đậu xanh mà đã ra một cái món ngon mà cả nhà ăn no luôn á, khỏi cần nấu cơm. Còn nếu các bạn không thích ngọt ngọt vậy nè, mình làm xôi mặn cũng ngon nữa ha. Kết hợp thì trứng chiên, tôm khô, lạp xưởng rồi nè, trộn vô cũng ngon luôn á. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình ha. Vui lòng đăng ký kênh, chia sẻ những video ủng hộ kênh mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.